Chào mừng các bạn đến với tin 7AC, luôn cập nhật những thông tin mới nhất, nóng nhất trong ngày về thể thao giải trí. Mời các bạn đón xem. Người mẫu Ngọc Trinh bị bắt và cảnh báo về sự lệch chuẩn, bị khởi tố, bắt giam. Người mẫu Ngọc Trinh khai, chủ đích muốn tạo và đẩy mạnh hình ảnh cá nhân trên mạng xã hội, không hình dung vi phạm pháp luật nghiêm trọng như thế. Sự việc Trần Thị Ngọc Trinh, người mẫu Ngọc Trinh, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh khởi tố, bắt tạm giam ngày 19 tháng 10 vì tội gây rối trật tự công cộng ít nhiều thu hút sự quan tâm của cộng đồng. Dễ nhận thấy, khoảng hơn 10 năm qua, Ngọc Trinh cố gắng duy trì độ hot, chấp nhận cả thị phi dù đó là những tin đồn tình ái, hình ảnh hở hang táo bạo, phát ngôn dốc và khoe hàng hiệu nhà triệu USD. Có thể hiểu, với mục đích muốn tạo ra sự mới lạ, lôi cuốn nhiều người theo dõi để tâm tới mình, thời gian qua Ngọc Trinh cùng với ekip cộng sự đã thực hiện nhiều clip, video, hình ảnh đăng tải trên các kênh truyền thông và mạng xã hội như một cách để duy trì tên tuổi. Vì thế, việc Ngọc Trinh đi xe phân khối lớn giang tay, nằm trên xe, thả chân cũng không nằm ngoài ý định đó. Nhưng lần này, sự vụ thả hai tay lái mô tô, nằm, bò điều khiển mô tô ở những tư thế nguy hiểm, biên tập hình ảnh, clip đưa lên mạng xã hội để làm nóng tên tuổi. Mọi việc không dừng ở chuyện thị phi mà là vi phạm pháp luật và Ngọc Trinh đã trả cái giá rất đắt. Có nhiều người sẽ nghĩ việc công an thành phố Thủ Đức lập biên bản vi phạm hành chính đối với Ngọc Trinh về các lỗi vi phạm như nằm trên yên điều khiển xe, không có giấy phép lái xe, ra quyết định xử phạt Ngọc Trinh và người dạy lái với tổng số tiền hơn 24 triệu đồng, như vậy là kết thúc vụ việc. Đáng nói, sau khi các tổ công tác của công an thành phố Thủ Đức và phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đến tận nhà làm việc, Ngọc Trinh vẫn duy trì những clip này trên các tài khoản mạng xã hội. Thực tế, vi phạm của Ngọc Trinh không phải là ngẫu nhiên mà có sự chuẩn bị, thậm chí là công phu. Theo cơ quan điều tra, những hành vi thể hiện trong các đoạn clip được xác định đã gây mất an ninh, trật tự, an toàn giao thông tại địa phương. Cơ quan công an đã làm rõ và bản thân Ngọc Trinh có khai báo, quá trình Ngọc Trinh cùng người hướng dẫn tập luyện có quản lý và người giúp việc đi cùng để hỗ trợ, quay hình. Ekip của Ngọc Trinh sau đó biên tập lại các đoạn quay và chính Ngọc Trinh tự đăng tải những clip đó lên các tài khoản mạng cá nhân. Cụ thể, TikTok Ngọc Trinh với 6,8 triệu người theo dõi đã đăng tải 5 video có nội dung liên quan đến hành vi điều khiển xe mô tô phân khối lớn với các động tác lái xe phản cảm, nguy hiểm vào các ngày 24 đến ngày 28 tháng 9, 268, 10, Facebook Trần Thị Ngọc Trinh, cô bé ăn hàng. Với hơn 3,1 triệu người theo dõi hay trang fanpage Ngọc Trinh hiện có 2,7 triệu lượt thích, 5,9 triệu người theo dõi đăng tải một video thể hiện Ngọc Trinh lái xe mô tô phân khối lớn và bị tai nạn dẫn đến chấn thương ở chân. Lẽ thường, với những người có tiếng được đông đảo người theo dõi cả ở lĩnh vực nghề nghiệp và trên môi trường mạng, nếu nhận thức đúng đắn, mọi hành vi và ứng xử thường hướng đến chuẩn mực đạo đức, văn hóa và lối sống. Nhưng khi Ngọc Trinh bị khởi tố, bắt tạm giam, rất nhiều ý kiến bày tỏ về hành động của người này với hàm ý người mẫu nhưng việc làm không mẫu. Thực tế, cơ quan điều tra cho rằng Ngọc Trinh là người có tiếng, có các trang mạng xã hội với lượng rất đông người theo dõi, những clip đăng tải và người khác chia sẻ lại đã ảnh hưởng nhất định đến nhận thức, lối sống và văn hóa ứng xử của giới trẻ. Nhưng cho đến khi bị bắt, Ngọc Trinh bộc bạch, không hình dung là mình vi phạm pháp luật nghiêm trọng như thế. Vướng vào lao lý nhưng không nhận thức được những hành vi mình tạo ra là vi phạm pháp luật, đó là vấn đề rất đáng lo ngại, đặc biệt là với trường hợp những người có tiếng, được nhiều người theo dõi trên mạng như Ngọc Trinh. Chính sự nhận thức lệch chuẩn đã dẫn tới sự tự do thể hiện thái quá, không biết hành động của mình sẽ tác động, làm ảnh hưởng thế nào tới công chúng. Thậm chí, vẫn mơ hồ đó chỉ là thị phi, nên cũng không khó hiểu với lý giải của Ngọc Trinh, không hình dung là mình vi phạm pháp luật. Việc xử lý hình sự Ngọc Trinh và những người liên quan đến các clip thả hai tay khi lái mô tô, đưa hình ảnh nguy hiểm lên mạng ở góc độ pháp lý là sự nghiêm minh, răn đe những người thích tạo ồn ào, câu like, câu view bất chấp quy định của pháp luật. Đồng thời cũng là lời cảnh tỉnh trước sự ngông nghênh, phớt lờ các quy định, kịp thời ngăn ngừa, đẩy lùi những hiện tượng của cái xấu, cái cỡm. Đi ngược lại phong cách và phương thức sống chuẩn mực, Ngọc Trinh bị bắt, đó là cảnh báo với những người thích chọn scandal phản cảm để nổi tiếng, là lời nhắc nhở trước những nhận thức lệch lạc. Xem trọng sự tung hô trên mạng xã hội mà bất chấp. Trong xã hội văn minh, mục tiêu giáo dục với thế hệ tương lai đòi hỏi con người phát triển toàn diện cả đức, trí, thể, mỹ, và khi vững vàng với các hệ giá trị đạo đức, văn hóa, lối sống chuẩn mực sẽ tránh được những cú té ngã như Ngọc Trinh. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.